Ui, đúng là kiểu như là đá luôn đấy mọi người. Đây này. Sáng sớm là đã ăn một cú đá rồi. Đấy, đây là một cái dãy nhà thuộc cái thành phố này này. Không biết là đường nó có cụt không. Bên này lại có một cái nhóm những cái người khác thì đang chắc là đánh bài đấy. Đánh bài hay là đánh cái gì đó. Bây giờ Linh đang đi tìm đến những cây cầu để xem là dưới đó thì có nhiều người vô gia cư không. Đó. Có nhiều tình huống là người ta ví dụ như là quên điện thoại. Bản thân Linh thì cũng đã quên điện thoại một lần ở cái xe công cộng như thế rồi. Đó. Đây, dây điện cũng là ngoằng hết rồi. Sạc pin, sạc điện là đôi khi là cũng phải kéo từ trên xuống. Đó, như quý vị khán giả có thể thấy là họ vẫn bán hàng vỉa hè này. Họ còn kéo ra cả cái phần đường dành cho người đi bộ như thế này để bán luôn. Đó, hoặc là những cái cô sử dụng đòn gánh như thế này này. Đó. Bên này thì sao? Bên này thấy có hai người đàn ông đang nằm ngủ ở chỗ này. Ui, đông lắm mọi người ơi. Trung Quốc diễn biến như thế nào thì sau này Việt Nam cũng diễn biến gần như là tương tự, nó không khác cái gì cả. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng quý vị khán giả đến với kênh của Vương Linh Vlog. Trong cái quá trình mà Linh làm những cái video nội dung trên YouTube ấy, thì có một câu hỏi rất là phổ biến, đó là mọi người hay hỏi rằng là tình hình về thất nghiệp ở Trung Quốc thì hiện tại như thế nào rồi. Thì ngày hôm nay Linh sẽ đưa quý vị khán giả chúng ta cùng đi trên đường phố của một thành phố gọi là thành phố Trường Sa thuộc tỉnh Hồ Nam của Trung Quốc. Tỉnh này thì cũng nằm trong top 10 những cái tỉnh thành mà có gọi là đóng góp vào GDP cao nhất của Trung Quốc. Đó, để xem là tình hình thất nghiệp tại đây sẽ như thế nào. Đó, mời quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng di chuyển theo Linh. Đây là một con đường ở trong thành phố và cũng không rõ là tại sao là ở chỗ này thì người ta lại vẽ vời đẹp như thế này. Đó. Bây giờ thì mình sẽ cùng nhau hướng lên theo cái hướng ở trên này mọi người nhé. Sau đó thì chúng ta sẽ đi đến một số những cái nơi đông đúc hơn, ví dụ như là những khu phố gần với phố đi bộ chẳng hạn, hay là ở những cái nơi gầm cầu chẳng hạn, để xem là có nhiều người vô gia cư ở Trung Quốc không. Rất là hiếm khi thấy những chiếc xe máy như thế này. Đó, ở Trung Quốc thì họ chủ yếu là đi xe máy điện hoặc là đi những phương tiện về giao thông công cộng thôi. Còn xe máy thì đôi khi thỉnh thoảng thì chúng ta mới bắt gặp. Nhiều khi ở những cái thành phố lớn, ví dụ như là Thượng Hải chẳng hạn ấy, việc sở hữu một chiếc xe máy chứng tỏ là người ta là còn giàu có hơn là so với mức thông thường đấy mọi người ạ. Bởi vì là để đăng ký một cái biển số xe máy ở Thượng Hải là rất là đắt tiền luôn. Đôi khi là nó còn gấp 2, gấp 3 lần tiền để mà mua một chiếc xe máy. Đó. Ở đây có một cái điểm mà dừng chờ xe buýt này. Đó. Bởi vì là hầu hết là người già đây, mọi người có nhìn thấy không? Đó. Thì ở Trung Quốc là người già thì người ta được miễn phí xe buýt, vậy nên là họ hầu hết là họ sẽ đi xe buýt mà thôi. Và ngoài ra thì những người trẻ thì sẽ đi tàu điện ngầm nhiều hơn, hoặc là những cái phương tiện về xe công cộng chẳng hạn. Ví dụ như là vị trí này đây có một nhóm những người đàn ông này. Đó. Những người này thì họ đang ngồi trước một cái cửa hàng về lẩu. Đó, họ cũng chỉ ngồi như thế thôi, bởi vì là đây có lẽ là những người mà đang chờ có những cái hộ dân khác, có những người khách khác, người ta cần làm những cái việc nhà hay là việc gì đó thì đến thì sẽ gọi những người này đi. Đó. Giống như là ở những cái ngã tư của Việt Nam thì đôi khi chúng ta sẽ bắt gặp những hình ảnh như vậy. Ở trên kia là Linh thấy có cái nhóm người đông lắm. Thì hôm trước ấy, thì Linh cũng đã có đi qua cái con đường này, và mình biết là ở cái vị trí trên kia là có một cái nhóm người, một cái nhóm đàn ông chuyên là ở đấy, đứng ở đấy, chờ ở đấy để chờ những cái người khác đến và gọi họ đi làm những cái công việc vặt. Đó. Hoặc là cũng có những người thì làm cái nghề xe ôm. Và bên này đây thì như quý vị khán giả nếu mà có nhớ thì là trong cái tập trước đó của Linh thì cũng có quay qua cái chỗ này này. Đó, đây là một cái cửa hàng bán bánh bao và những cái món bánh khác, giống như là bánh há cảo chẳng hạn. Và lúc nào nó cũng trở nên là đông người như thế này. Hôm nào Linh đi qua đây thì Linh cũng thấy nó rất là đông người xếp hàng. Bây giờ là vãn rồi.
lúc nãy còn đông hơn rất là nhiều nữa. Đó. Những cái chiếc bánh ở đây thì họ bán rất rẻ, chỉ có 1 tệ thôi, trung bình là 1 tệ, 1,5 tệ. Có nghĩa là khoảng 4.000, 5.000 cho một cái bánh ấy. Vậy nên là đông người lắm. Người già Trung Quốc thì họ lại còn rất là tiết kiệm nữa. Và tình hình về kinh tế bây giờ thì nó cũng trở nên khó khăn hơn đấy. Đó, không chỉ là ở Việt Nam chúng ta đâu, thì đến cả Trung Quốc bây giờ nó cũng khó khăn như mình. GDP của Trung Quốc năm 2025 là tăng trưởng khoảng 5%. Nó vẫn ở cái mức tăng trung bình của khoảng 5 năm gần đây. Đó là khoảng 5,4%. Còn Việt Nam của chúng ta thì năm nay cái mức tăng trưởng GDP rất là cao. Nó chỉ thua vào, chúng ta chỉ thua vào năm 2012 thì phải. Đó. Thì năm nay là tăng trưởng 8,02% GDP. Một cái con số rất là cao đấy. Đó, so với những năm trước đó. Và hình như là năm nay là đang dẫn đầu Đông Nam Á về mức tăng trưởng GDP. Đó, một cái chỉ số để đo lường về cái quy mô của nền kinh tế thôi. Đó. Đây này, đây là cái chỗ mà có nhiều những người lớn tuổi họ đang gọi là làm cái nghề xe ôm đây. Thì những cái xe ôm này thì không rõ là xe máy điện hay là xe máy nhỉ? Xe máy điện đấy mọi người ạ. Chẳng qua là cái này là đời cũ, cái này là đời cũ. Ở trên này là chúng ta sẽ thấy một loạt những người khác đây cũng đang chủ yếu là hành nghề xe ôm. Đó, chủ yếu là hành nghề xe ôm. Ngoài ra thì có một số người thì có những cái khác, ví dụ như là làm những cái nghề khác nữa, nhưng mà hôm nay thì Linh lại chưa thấy những cái người đó. Bên này lại có một cái nhóm những cái người khác thì đang chắc là đánh bài đấy. Đánh bài hay là đánh cái gì đó. Một nhóm người tụ tập ở đó luôn. Đông vui lắm. Bình thường là Linh sẽ còn thấy thêm cả những người mà cầm những cái chiếc cưa, hay là cầm những cái dụng cụ để đánh giày, hay là một số những cái dụng cụ khác. Đấy, cũng giống như kiểu bên mình thì có mấy cái kiểu thông tắc để phốt, hay là có những cái xe kéo để đi gọi là chuyển nhà hộ đấy. Đấy, thì ở đây nó cũng như thế thôi. Tóm lại là một cái nhóm những người khá là lớn tuổi. Bây giờ thì cùng Linh chúng ta sẽ lấy xe máy và đi thêm ở trên những cái con đường khác nữa để mình xem thêm là có thể thấy thêm nhiều cái hình ảnh như này không. Đó, ở những cái con đường khác của thành phố Trường Sa này, một thành phố là thủ phủ của tỉnh Hồ Nam, Trung Quốc. Linh phải thuê một cái chiếc xe như thế này đây, một chiếc xe công cộng. Nó có cả một cái lớp, thứ nhất là có cái đôi găng tay. Đó, thứ hai là nó có cái này. Đó, để che chắn cho mình là đỡ lạnh hơn. Vào những ngày thời tiết lạnh thì cái này nó quá là hợp lý luôn, quá là thích luôn. Đây, chúng ta cùng di chuyển nào. Wow, khá là lạnh. Đi bộ thì không sao, nhưng mà đến lúc là đi xe máy là gió táp vào mặt là cũng hơi bị lạnh luôn. Thời tiết ở đây thì so với Vũ Hán trước đó Linh đi thì nó cũng ấm hơn vài độ. Nhưng mà dù sao thì vẫn lạnh lắm. Trong năm 2026 này thì cái số lượng kỷ lục về thanh niên tốt nghiệp ấy, của Trung Quốc là cao kỷ lục ấy mọi người ạ, đến hơn 12,6 triệu người. Đó, trong khi cái tình hình về kinh tế thì đang khó khăn như thế này thì khả năng là cái tình hình thất nghiệp ở đất nước này nó sẽ còn nói chung là còn diễn biến gọi là sâu sắc hơn rất là nhiều. Và Việt Nam của chúng ta thì cũng như vậy thôi. Việt Nam của chúng ta thì theo như là một cái thông tin mới nhất mà Linh mới cập nhật ấy, thì hiện nay có khoảng 1,4 triệu gọi là thanh niên Việt Nam là trong tình trạng là 3-0 luôn. Thứ nhất là không có việc làm, thứ hai là không tham gia học tập, và cuối cùng là cũng không tham gia đào tạo. Nó không học hành cái gì cả. Đó, chỉ tính riêng trong quý 4 của năm 2025 mọi người nhé. Con đường này to quá, mình bây giờ đi sang hướng này không biết là như thế nào đây.
Có lẽ là mình đi hướng khác đi, mình sẽ đi vào cái hướng trên này đi. Đó, hôm trước thì Linh cũng đi qua đoạn này một chút này và cho quý vị khán giả xem là những cái chiếc xe ở đây thì họ hay gắn những cái tấm che chắn giống như là cái xe Linh đang đi đây. Đó, đây này, những cái áo khoác như này này. Đấy, ở đây là vào mùa này là người ta hay có những cái áo như này, người ta để ở xe luôn. Ở đây thì nó được cái là xe cộ đi lại thì nó cứ thấy vỉa hè nào nó để thôi, chứ không nhất thiết là phải gửi ở đâu cả. Nó và những cái này thì đều là miễn phí cả và cũng chả có ai trông và cũng không có ai lấy luôn. Những cái vật dụng mà mình là cái tài sản cá nhân của mình ấy, ví dụ mình để ở xe thì cũng chả ai lấy đâu. Có nhiều tình huống là người ta ví dụ như là quên điện thoại, bản thân Linh thì cũng đã quên điện thoại một lần ở cái xe công cộng như thế rồi. Đó. Và rất là may mắn luôn là sau khi quên khoảng tầm hơn 10 phút, 15 phút ở một cái con đường mà cũng rất là nhiều người đi lại đấy, quay về thì may mắn là nó vẫn còn ở nguyên như thế. Đó, mình thuê cái xe công cộng và có cái để điện thoại như thế này này. Thế là Linh kẹp vào và sau đó là mình đi quay xong rồi quên mất. Nó rất là nói chung là mình cũng rất là hồi hộp, rất là sợ đấy. Đến lúc mà nhớ ra chạy về để mà tìm điện thoại thì may mắn là nó vẫn còn ở đó. Và nếu như mà gặp cái tình huống như vậy và nếu không thấy chiếc điện thoại nữa thì quý vị khán giả nếu có đi du lịch tự túc Trung Quốc ấy, và quên như thế là phải báo ngay cho những người mà mình thấy là người ta giống công an ấy, hoặc là những người mặc đồ bảo an gì đó ở cái khu phố mà mình để xe là để quên cái đồ vật của mình ấy. Đó là mình phải báo ngay, ví dụ hoặc là mình tốt nhất là mình báo được công an thì càng tốt, thì họ sẽ truy lùng rất là nhanh thôi, tại vì họ có một cái hệ thống camera gần như là dày đặc luôn. Đó, thì hôm trước Linh có nói một cái thông tin mà liên quan đến cái việc là camera của Trung Quốc này thì hôm đó là Linh nói nhầm là 2 camera giám sát một người, nhưng mà thực ra là không phải đâu, là 1 camera giám sát 2 người thì đúng hơn. Đó, có nghĩa là có khoảng 700 triệu camera đang được gọi là vận hành ở Trung Quốc. Đó, thì tương đương với việc là 1 camera thì sẽ giám sát 2 người Trung Quốc đấy mọi người ạ. Đó. Cái đường này nó rộng quá cũng ghê ghê á. Xe cộ của Trung Quốc thì nó cũng có đủ thể loại lắm. Những cái xe tự chế thì người ta vẫn hoạt động này, hoặc là những cái chiếc xe ba gác ấy, xe lam ấy, đó. Thì thấy rất nhiều luôn, hoặc là những cái xe kéo hay là xe bán khoai này kia, là nói chung là người ta nhiều cái là người ta tự chế công cụ vào lắm để thuận tiện hơn trong cái việc là bán hàng ấy, hoặc là giao hàng hay là chở người gì đó. Năm nay là một năm khó khăn đấy. Cái năm 2025 là Linh thấy rằng là bản thân mình cũng thấy khó khăn hơn rất nhiều về những cái vấn đề mà liên quan đến tài chính ấy. Đấy. Thì không biết là mọi người như thế nào, nhưng mà mình thấy là có nhiều những cái cửa hàng phải đóng cửa lắm. Nhiều cửa hàng, nhiều gian hàng, nhiều người kinh doanh nhỏ lẻ là phải đóng cửa thôi và gọi là quay lại tìm việc làm thuê này kia. Đấy, đôi khi nó còn nhẹ đầu hơn là làm chủ luôn, càng lúc càng khó khăn luôn. Ở Trung Quốc này thì nó cũng thế thôi. Trung Quốc này thì Linh thấy là cũng nhiều cửa hàng là nó cũng đóng cửa im lìm luôn. Những cái cửa hàng ví dụ những cái gọi là lô nhà, hay là những cái căn nhà, hay là những cái gọi là cửa hàng cho thuê ở bên ngoài như thế này này, thì cũng thấy nhiều nơi là phải đóng cửa lắm. Nói chung là cái tình hình mà về việc làm này thì nó cũng là do mất cái cân đối cung cầu. Có nghĩa là cái việc đào tạo cho sinh viên ấy thì là nó một ngành, một nghề, xong rồi đến lúc ra trường thì nó lại không đáp ứng được cái yêu cầu của doanh nghiệp. Đó, vậy nên là mới có cái sự gọi là thanh niên thì khó tìm việc làm, mà doanh nghiệp thì lại cũng khó tìm người. Đó, bởi vì là nó đào tạo không đúng ngành đúng nghề ấy. Nói chung là không đúng ngành đúng nghề vào cái thời điểm mà người ta ra trường. Đó,
Tiếp theo là ở Trung Quốc thì bây giờ nó vận dụng những cái công nghệ, nhất là những cái công nghệ mà liên quan đến AI, đến kỹ thuật này kia, là vào trong cái việc là trong những cái nhà máy, công xưởng, những cái việc mà lặp đi lặp lại ấy. Đó thì là nó sẽ vận hành bằng robot hết rồi, vậy nên là cái tỷ lệ thất nghiệp nó càng lúc càng cao hơn. Đó, cho nên đó, cái AI thì nó cũng có mặt tốt của AI hay là của những cái công nghệ đấy, nhưng mà mặt ngược lại là sẽ làm cho nhiều những cái người lao động mà tay nghề kém, hoặc là những người mà đấy, nói chung là không được đào tạo kỹ càng ấy, thì sẽ rất là khó khăn trong cái việc là tìm kiếm việc làm. Đường này mình đi thì nó lại là đường lớn, vậy nên là chúng ta không thấy được quá là nhiều cảnh đâu. Vậy thì bây giờ Linh xem là có cái đoạn đường nào mà chúng ta có thể rẽ vào trong ấy, thì nó sẽ nhìn được nhiều hình ảnh của những cái cửa hàng hơn, để xem là mặt bằng chung nó như thế nào. Năm nay thì GDP của Việt Nam tăng cũng cao, nhưng mà vấn đề là mình thấy chính bản thân mình hay kể cả những người xung quanh mình ấy, đều kêu khó, kêu than, không hiểu tại sao luôn. Thực sự là như thế luôn đấy. Hầu như là thấy than ở mọi mặt trận luôn. Ngoài đời cũng than, mà lên mạng cũng than. Trung Quốc thì chắc cũng thế thôi. Nói chung là cũng than. Chúng ta vào đây nhé mọi người ơi. Lạnh quá. Mặc dù là trời đã nắng lên rồi mà tay vẫn rất là buốt khi mà cầm cái máy quay như thế này. Bên này chúng ta thấy một dãy những cái nhà kiểu người ta xây lên, và cái này là như kiểu là đang xây thì bỏ dở ấy mọi người ạ. Bên này này. Đấy. Giờ thì không thấy xây sửa gì nữa, mà chắc chắn là những cái này là đang kiểu bị bỏ hoang luôn rồi ấy. Ở bên kia thì còn có mấy cái nhà thì còn có thấy điều hòa vẫn quay, hoặc là có quần áo nó phơi. Đó, nhưng mà cái dãy bên này là thôi rồi đấy. Việt Nam mình thì giống Trung Quốc rất nhiều. Gần như là Trung Quốc nó có cái gì là sau này Việt Nam sẽ có. Rồi thì là Trung Quốc diễn biến như thế nào thì sau này Việt Nam cũng diễn biến gần như là tương tự, nó không khác cái gì cả. Bên này có một cái khu dân cư trông khá là hay đây, nhưng mà không biết là vào kiểu gì đây. Có cái con đường trên kia thì phải. Có một cái khu dân cư trông khá là hay ở trên này. Mình tìm cách đi vào trong đó mọi người nhé, xem đời sống của người dân ở trong cái khu đó như thế nào. Đây, dãy này cũng là một cái dãy chung cư thấp tầng. Trung Quốc này thì nếu mà nói về vấn đề sở hữu nhà cửa ấy, thì họ chỉ được sở hữu tối đa là 70 năm thôi. Sau đó thì họ phải gia hạn đó, chứ không được sở hữu vĩnh viễn giống như là ở bên Việt Nam mình. Đấy. Thì sau 70 năm nếu mà họ vẫn muốn tiếp tục ở đó nữa, và cái chỗ đó không bị phá đi, cải tạo gì đó, thì người ta chỉ cần gia hạn thôi. Gia hạn với một cái mức phí nào đó là lại ở tiếp. Bây giờ là mình sẽ sang bên kia đường. Nhưng mà bên kia thì thấy có cảnh sát giao thông đang, không biết là đang bắt người hay là đang gì đó. Tận mấy người cơ. Kìa, chỗ kia đó, có tận 3-4 cảnh sát giao thông đang không biết là có tai nạn hay là cái gì không. Xa quá. Chờ đèn và sang thôi. Nói chung là nó là một cái vấn đề gì đó không dám vào quay đâu.
Ở bên này thì những cái mức phạt về giao thông nó không quá cao đâu, nhất là đối với những cái phương tiện mà kiểu xe máy điện hay là xe đạp gì đó thì nó gần như là phạt cho có vậy. Ô tô thì thực ra nó cũng chẳng không cao, nếu mà so với mình thì nó thực ra là nó không cao. Đó, xong rồi thì nó cũng có cái mức trừ điểm. Đấy, nhưng mà đến lúc mà bị phạt là phạt xong rồi bị trừ hết điểm là người ta thi lại mệt lắm, cho nên là nó đi là nó phải chuẩn đấy, ô tô ấy. Chứ còn xe máy các thứ này đi là Linh thấy là đi nhiều khi là mình thấy đi nó còn gọi là còn không chấp nhận được luôn. Nó đi rất là không chuẩn. Đây mình đang vào một cái ngõ nhỏ của cái con phố này. Linh nghĩ rằng là cái con ngõ nhỏ này thì mình nên đi bộ khi lại hay hơn, mà lỡ đi xe vào đây rồi. Những cái xe như thế này nhé mọi người, mình có thể lấy ở bất cứ đâu này. Đó, trên vỉa hè thì mình cũng vậy, trả bất cứ đâu trên vỉa hè. Nhưng mà là cái vỉa hè của cái đường bên ngoài, đường lớn mọi người nhé. Chứ còn mấy cái đường ngõ ngõ này thì khi mà mình trả, khi ví dụ mình đến đây, mình để ở đây chẳng hạn ấy, thì nó có cái định vị ấy, là nó sẽ hiển thị lên là cái vị trí để xe nó không chuẩn đấy. Cho nên là nó không cho mình tắt áp đâu, nó không cho mình thanh toán đâu. Có nghĩa là cái xe này là nó vẫn bật đèn đấy. Đó, vậy nên là cái việc nó tính thời gian để trừ tiền là nó vẫn xảy ra ấy. Đấy. Vậy nên là lấy thì lấy vỉa hè, thì để thì cũng phải để vỉa hè, nhưng mà là bên ngoài những cái đường lớn ấy. Đó. Còn những cái ngõ như thế này thì đương nhiên là không được đâu. Chứ nếu không thì cứ ai cũng thế thì ai cũng đi đến tận trước cửa nhà luôn thì nó lại thành không hay. Một con ngõ như thế này thôi mà cũng dài phết đấy. Đây này, ví dụ cái chung cư bên này này, kín phòng luôn. Mấy chung cư này ở trong sâu sâu rồi. Đây là một con ngõ thuộc thành phố Trường Sa của tỉnh Hồ Nam, Trung Quốc mọi người nhé. Vào những con ngõ này thì chúng ta sẽ thấy những hình ảnh đời sống thân thuộc và bình dị luôn. Mình đi vào đây thì có vẻ như là vào khuôn viên của những khu chung cư này rồi. Chắc là vẫn sẽ có đường khác thôi, đường đi ra đi vào thôi. Đúng thật đấy chứ, mình đi như vậy là mình vào khuôn viên của khu chung cư, từ trong khuôn viên của khu dân cư này đi ra ngoài. Đấy, đây là một cái dãy nhà thuộc cái thành phố này này. Không biết là đường nó có cụt không. Một cái dãy như kiểu là nhà trọ ấy mọi người ạ. Ồ, hình như là cụt đường đấy. Đó, để cố gắng đi thêm một chút nữa đi. Không đâu, không cụt đâu. Nó lại đi ra được những cái chỗ khác. Đấy, đây là trong khu dân cư mọi người ơi. Khu dân cư thuộc thành phố Trường Sa của tỉnh Hồ Nam, Trung Quốc. Đó. Đây, dây điện cũng là ngoằng hết rồi. Sạc pin, sạc điện là đôi khi là cũng phải kéo từ trên xuống. Đi qua dãy đường, con đường này thì thấy một cái dãy nhà, một dãy nhà kính luôn. Wow, trông rất là hiện đại luôn. Bây giờ Linh đang đi tìm đến những cây cầu
để xem là ở dưới đó thì có nhiều người vô gia cư không. Đó, xem quang cảnh đời sống ở đó. Xong rồi thì mình bắt đầu đi đến những cái nơi đông người hơn. Ở đây là cũng gần với con sông rồi đây, cho nên là cầu thì kiểu gì kiểu cũng chắc là sắp thấy rồi. Phía trước là cầu rồi mọi người ơi. Đấy, mình sẽ tìm đến những cái điểm mà khả năng cao là có người vô gia cư ấy. Ví dụ như là dưới khu tàu điện ngầm này, hay là dưới gầm cầu này. Những cái điểm đấy là người ta dễ gọi là có nơi che nắng che mưa đấy. Vậy nên là nếu mà có thì chắc là họ sẽ ở những cái vị trí như vậy. Đây, Linh vừa trả xe ở vỉa hè rồi đây này. Đó, có những cái nơi trả xe như này nó rất là tiện. Đây là một cái lối vào, lối ra vào của tàu điện ngầm. Và ngay trên này thôi thì khi mà dừng ở đây thì lại thấy những cái ông chú làm cái nghề xe ôm ở đây đây. Đó, bây giờ làm sao để đi đến cái gầm cầu bên kia nhỉ? Tìm đường đi đã. Ở đây có mấy người bán hàng ở ngoài đường này. Đấy, có những cái ô người ta kiểu như là người ta đựng những cái đồ để người ta bán ấy. Đấy, người dân người ta bán hàng như thế. Hay là có những người còn phải sử dụng những cái đòn gánh như thế này này. Hầu hết là đòn gánh ấy mọi người ạ. Nó cũng là một cái kiểu văn hóa khi mà chúng ta đến Trung Quốc rồi. Ô, còn đây có bánh gì? Không biết là bánh gì đây. Ni hảo. Chào sớm à, su su? Mai à tháng. Mai à tháng. À, cái này lạ thế nhỉ? Của sư ngoại của. Ngoại của à? Ngoại của人. 您中国是这句话嘞？一点点可以说一点点，可以讲一点点。多少钱了10块钱4两。是chưa à? Chưa phải chưa. Nhưng mà chưa biết ăn như thế nào. Chưa chuẩn mới giang à, su su? Hả? Chưa chuẩn mới giang à? Chưa chưa à? Cứ thế là ăn à? Mình thấy nó rất là cứng luôn, cứ như đá nhưng mà sao lại thế nào nhỉ? Trông lạ. Trông lạ ghê. Cứ thế là ăn luôn. Ở Trung Quốc rồi à? 我是越南人。这个汤很好吃的。多少钱呢？我10块钱4两。10块钱真4两，你尝一尝，很好吃的。 10 块钱, 10 tệ. Cái gì cũng 10 tệ. Gọi ý phân à? Còn chưa biết ăn nhưng mà thấy ông chú này bảo là cứ thế là ăn luôn. 给你称10块钱的。 10 块钱. 给它敲。 Trông rất là lạ hoắc. Lần đầu tiên là Linh thấy một cái món ăn như thế này luôn. Đây, quét ở đây. Đó. Ui, đúng là kiểu như là đá luôn đấy mọi người. Đây này. Sáng sớm là đã ăn một cục đá rồi. Để chắc là mình phải thử luôn một miếng. Lần đầu thấy một cái món mà nó cứng như đá này. Nó rất là dính luôn. Nó giống như kiểu là mình ăn cái kẹo lạc ấy. Nó hơi giống như vậy. Mà cứng lắm. Đúng kiểu như là như là đá luôn. Này sư bản địa人à?湖南人.湖南人. Wow. Ông bác là người Hồ Nam luôn. Hay thật đấy. Hảo chưa? Hảo chưa? Xe xe su su. Xe xe. Bye bye. Xe xe. Thưa quý vị, đây là một cái vị trí mà dưới gầm cầu này. Ồ. Không có người luôn. Hôm trước thì Linh nhớ rõ ràng là ở đây hình như là có một nhóm người. Nhưng mà đến hôm nay là không thấy ai rồi. Có lẽ là họ đã di chuyển đến những cái địa điểm khác. Đó.
Hôm trước là mình cũng thấy một cái nhóm người giống như là người vô gia cư hoặc là những cái người làm thuê họ ở đây, chắc là cũng là vô gia cư đấy. Đấy, nhưng mà hôm nay đến đây thì là có lẽ họ đã phải di chuyển đến địa điểm khác rồi. Đang định gặp để phỏng vấn mà lại không thấy ai. Vậy thì chúng ta sẽ xuống cái khu vực tàu điện ngầm để xem là ở dưới đó thì có thấy ai không. Bởi vì là Trung Quốc họ có một cái hệ thống gần như có thể nói là một cái thành phố dưới lòng đất. Ở đâu cũng thế luôn, thành phố nào gần như là có tàu điện ngầm. Vậy nên là người ta xây dựng rất là nhiều những cái cơ sở ở dưới luôn. Ví dụ như là những cái trung tâm thương mại các thứ là ở dưới hết. Đây là một cái hệ thống nhà ga của ga tàu điện ngầm thuộc thành phố Trường Sa. Giờ này cũng chưa phải là quá là đông người đâu, nhưng mà đấy, như quý vị khán giả có thể thấy là đôi khi ở dưới lòng đất là nó còn nhiều người hơn ở trên mặt đất là như thế đấy. Bây giờ là mình sẽ tìm lối ra thôi. Mình sẽ đi ra cửa số 5. Quý vị khán giả này, đó. Nó tiện lợi đến nỗi là người ta để một đống vali ở đây. Sau đó thì lát nữa thì họ sẽ di chuyển đến khu vực tàu cao tốc chẳng hạn, hay là đi đến sân bay. Đó, nó tiện lợi vô cùng luôn. Vừa tiện mà vừa rẻ. Mình vừa đi một chặng tàu. Đó. Một chặng tàu. Nói chung là ở cùng một line ấy thì nó sẽ mất khoảng đây, cái này Linh là mất 1,8 tệ mọi người nhé. Cứ cho là 2 tệ đi thì khoảng 8.000. Đấy. Khoảng 8.000 tiền Việt Nam. Đẹp quá. Nói chung là sau một hồi tìm kiếm thì vẫn không thấy người vô gia cư ở đâu. Có nhiều đường hướng lắm. Bên này thì sao? Bên này thấy có 2 người đàn ông đang nằm ngủ ở chỗ này. Đó. 2 người này, kia có thêm một người nữa. Thì những người này thì không biết là có phải người vô gia cư không, hay đơn giản là họ là những người đi tàu và đây là người đi tàu thôi. Người này còn rất là trẻ luôn. Người này còn rất là trẻ luôn. Trên này lại có một cái anh giống như là thợ sơn vậy. Rất là tiện lợi luôn. Đấy thì thường người vô gia cư thì họ nếu mà có ở thì họ sẽ ở những cái chỗ như thế này này. Bởi vì là nó quá là tiện lợi để ở. Dưới này thì có phòng vệ sinh các thứ hết đầy đủ. Mua sắm cũng đầy đủ luôn. Nhưng mà thực sự là rất là ít. Hoặc là ở những cái khu công viên chẳng hạn. Vẫn là dưới lòng đất mọi người nhé. Nhưng mà đây nó có những cái trung tâm thương mại như thế này. Còn dưới của dưới nữa là đây nữa đây này. Đó. Rất đẹp luôn. Mình đến một khu phố đông người hơn để xem là có những người ăn xin hay không. Đó, như quý vị khán giả có thể thấy là họ vẫn bán hàng vỉa hè này. Họ còn kéo ra cả cái phần đường dành cho người đi bộ như thế này để bán luôn. Hoặc là những cái cô sử dụng đòn gánh như thế này này. Đó. Hay kể cả bên kia thì cũng như vậy thôi. Cũng có 2 người nữa cũng đang bán hàng vỉa hè. Thưa quý vị, bây giờ là 12 giờ 24 phút này. Đó. Và đây, mọi người đã đi ra ngoài để đến những cái khu phố đi bộ này để chơi cũng khá là đông rồi đây. Thất nghiệp thì không biết ra sao, nhưng mà đi chơi thì vẫn rất nhiều. Những cái con đường này mà vào buổi tối nó có thể nói là chật kín người luôn đấy mọi người ạ. Chật kín người luôn, chen chúc nhau luôn.
cửa hàng nào thì cũng gọi là đầy người đứng xếp hàng để mua bán. Mình đang bước theo một cái con đường nó thông sang cái phố đi bộ lớn nhất của cái thành phố này, để xem là ở cái nơi phố đi bộ nhộn nhịp nhất của Trường Sa thì nó có người thất nghiệp, có những người mà ăn xin hay không. Đó, còn cái đoạn đường này thì cũng tập trung rất là đông người, nhưng mà chưa thấy hình ảnh nào của cái việc là những người vô gia cư hay là những người đi ăn xin hay là hát hò này kia. Đấy, loa kéo và hát hò để xin tiền ấy thì chưa thấy. Không biết là đến bao giờ thì sau chuyến này về thì mới quay lại cái thành phố này nữa. Gần như là mỗi thành phố thì chắc là cũng chỉ đi cùng lắm là 2 đến 3 lần trong cái cuộc đời này thôi. Nếu mà không có những cái gọi là mối quan hệ hay là người quen thì chắc là cũng sẽ không bao giờ quay lại nữa. Thì cũng giống như là với thành phố Trường Sa này thì có lẽ là sau lần này về thì mình lại còn rất lâu nữa thì mới quay lại đây. Nếu có đi thì lại đi đến những cái thành phố khác thôi. Đó, hoặc là những cái địa điểm khác của Trung Quốc. Trung Quốc thì nó quá là rộng đi. Mặc dù năm nay Linh đã đi rất nhiều những cái địa điểm rồi, nhưng mà nó vẫn chưa là cái gì cả. Nếu quý vị khán giả đã xem tập trước của Linh ấy thì sẽ thấy là Linh từng cho tiền một người đàn ông thổi kèn nằm ở trên đường thuộc cái con đường này. Đó, nhưng mà đó vào buổi tối. Và sau khi mà mình cho tiền là ông ấy từ một người què trở thành người lành lặn trong vòng có vài giây thôi để mà yêu cầu mình là phải xóa cái video, cái đoạn mà quay ông ấy đi. Nó rất là buồn cười. Thì hôm nay khi mà quay trở lại đây vào ban ngày thì lại không thấy ông ấy đang ở đây nữa, và cũng chưa thấy thêm cái người ăn xin nào. Về cơ bản ấy thì những người vô gia cư ăn xin thì Linh nghĩ là ở đâu cũng có thôi, làm gì có chuyện là không có, đúng không? Nhưng mà cái tỷ lệ này ở Trung Quốc thì thực sự là rất là thấp. Mình đi rất nhiều những cái thành phố rồi và mình có thấy nhưng mà nó rất ít. Đó, không biết là họ tập trung ở đâu hay là nó như thế nào, hay là có một nơi nào đó để họ ở không, mà tại sao lại có thể ít gặp đến như vậy. Bây giờ là ra đến con đường phố đi bộ lớn nhất của thành phố này rồi mọi người nhé. Bây giờ đang là buổi trưa, khoảng 12 giờ rưỡi, khoảng 12 giờ 30. Đó, cả một dãy đường như thế này là thuộc cái phố đi bộ lớn nhất của cái thành phố này. Mình sẽ đi dọc lên như thế để xem là đây, có những cái người, nếu mà thấy nhiều ở Trung Quốc ấy, là thấy những cái người bán hàng kiểu gánh hàng rong như thế này này. Đó, bán hàng vỉa hè, sử dụng những cái đòn gánh để bán hàng trên rất là nhiều những cái tuyến đường. Hoặc là có những người thì kéo những cái chiếc xe như thế này. Đó, kéo những chiếc xe như thế này để mà bán hàng. Hay là những cái xe tự chế khác. Ở đây cũng là một nơi khá là nổi bật của thành phố Trường Sa. Đó, đây là một cái nơi gắn liền với cái việc là có hình ảnh của Chủ tịch Mao Trạch Đông ở trong đó. Hình như là ông ấy đã đến đây và ăn cái món đậu phụ thối, vậy nên là nó trở nên nổi tiếng. Cũng như là đây là một cái khu đền cổ hơn 300 năm thì phải. Đó, buổi tối những cái ánh đèn của những cái cột đèn đấy này nó lập lòe màu đỏ các thứ là đẹp lắm. Và kia là cái bảng mà nó sẽ hiển thị những cái dòng chữ là của trai Tráng Sa, có nghĩa là tôi ở Trường Sa. Đó,
thì nó rất là thu hút những người khách du lịch từ những cái địa phương khác đến đây và chụp hình với cái biểu tượng đó. Đây này, ví dụ như thế này, đây. Nhưng mà buổi tối thì người ta sẽ tập trung đông hơn, chụp hình để chứng minh là tôi đã đến đây thôi. Ở thành phố nào hình như là họ cũng làm ra những cái như thế này. Trước Linh đi Trùng Khánh thì cũng thấy. À đây, mình đã gặp một người đàn ông hát karaoke ở đây rồi. Người này là không có tay luôn. Người này là không có tay luôn. Không có tay này thì là thật rồi. Hôm trước người quầy chân kia thì mới là giả. Quầy chân có một cái chống nạng, cho tiền xong phát là đứng dậy luôn. Đó, những cái xe bán hàng là những cái xe mà chúng ta thấy nhiều nhất ở tất cả những cái thành phố của Trung Quốc. Chữ này là gì thì chịu rồi đấy. Vẫn chưa phải là con đường phố đi bộ dài nhất đâu. Đây chỉ là một cái, gọi là một cái ngõ, một cái ngách của nó thôi. Phố đi bộ dài nhất ở kia cơ. Phố đi bộ đông vui nhất chứ không phải là dài nhất, ở kia cơ. Sau khi rời khỏi Trường Sa thì Linh sẽ lại đến với Quế Lâm. Đó, với Quế Lâm để quay những cái tập khác. Đây này, lại là một người bán gánh hàng rong này. Đó, cái hay của Trung Quốc là những người già này họ vẫn sử dụng đòn gánh. Thực sự trông rất là vất vả luôn. Có những cái món hàng nó không phải nhẹ nhàng gì đâu, mà mọi người thì cũng lớn tuổi rồi. Đấy, ví dụ đây, gánh vào chỗ trung tâm thương mại để bán luôn rồi này. Đây. Đó. Ồ, hay chưa? Mặt đẹp quá. Đây mới là cái con đường phố đi bộ đông vui và nhộn nhịp nhất của thành phố này đây. Đó, buổi tối nó đông nghịt người luôn mọi người ạ. Nó là một con đường khá là dài. Hôm trước thì Linh cũng đã đi gọi là liền một mạch từ đầu đến cuối con đường luôn. Rất ít người ăn xin luôn. Linh quay liền một mạch cái chỗ phố đi bộ này để mọi người thấy rằng là không phải là mình gọi là có những đoạn này mình không quay hay là có những đoạn này mình quay đâu mọi người nhé. Mà Linh sẽ quay liền một cái chỗ này cho mọi người xem này. Không có đoạn cắt nào luôn này. Để quý vị khán giả là sẽ thấy cái thực tế rằng là ở những cái nơi đông đúc nhất của một cái thành phố thuộc Trung Quốc thì cái tỷ lệ người ăn xin hay là người vô gia cư thì như thế nào. Đấy. Con đường nhỏ nhỏ này có vẻ hay, thấy đông người mình cứ đi thôi. Đây, một người này thì chắc là người ăn xin đây. Đó. Tại vì thấy ông chú này là vừa xin cái người bán hàng của cái quầy này này. Đó, vừa xin một cốc nước của cái người này.
Đó, toàn là những đòn gánh nha mọi người ơi. Đây. Ở thành phố lớn mà còn như vậy luôn đấy. Ồ, con đường này nó là đường nhỏ thôi nhưng mà nó cũng dài và nó cũng nhiều hàng quán lắm. Wow, không rõ ở đây có cái quán gì nổi tiếng mà đông người như vậy. Ồ, quán này đông lắm. Quán này chắc là nổi tiếng. Không biết bán cái món gì mà đông như vậy. Ui, đông lắm mọi người ơi. Wow. Đây, người ta xách cả vali, cả hành lý để vào đây xong rồi thì ăn món này trước khi đi này. Ôi, đông lắm. Ôi, đông quá cho đến là thôi mình đi thôi. Những hoạt động về kinh doanh vẫn diễn ra hết sức là tấp nập. Đây, cái người này là cái người đàn ông lúc nãy đây. Đấy, ông ấy dùng một cái xe như này để đi nhặt những cái ví dụ như là những cái vỏ chai hay là những cái tấm bia cát tông để đi bán lại. Từ đây ra đến cái con đường ở bên ngoài của khu phố đi bộ thì Linh sẽ không cắt một tí nào luôn, để cho quý vị khán giả thấy rằng là đấy, cái tỷ lệ người ăn xin nó có nhiều không. Nếu không thì mọi người lại bảo là mình đoạn quay đoạn không ấy. Đấy. Nhìn những cái món ăn ngon quá. Nhìn ẩm thực này, ngon chưa? Đó, quán này cũng tập trung đông người chờ để ăn lắm này. Ở đây có một người đàn ông cũng đang đi nhặt, đang đi nhặt nhạnh những cái vỏ chai đấy. Thế là mình từ nãy là mình thấy hai người trong khu phố này rồi. Bây giờ thì đã ra đến bên ngoài nữa rồi đây. Hóa ra là ngay cái chỗ cái bức tượng đài này có một cái lối xuống với tuyến tàu metro mà bây giờ hôm nọ đi không để ý, bây giờ mới biết luôn. Đấy, ở giữa lòng thành phố luôn mọi người nhé. Đây này, một tuyến tàu này, nó tiện chưa? Có nghĩa là chúng ta hoàn toàn có thể xuống đây và đi ra sân bay cách 30 mấy cây đấy mọi người ạ. Đấy, nói như thế để mọi người dễ hình dung hơn.
hoặc là ví dụ từ sân bay về đây, về trung tâm thành phố luôn, 30 mấy cây và hết có 7 tệ, có nghĩa là khoảng 28.000 tính theo tỷ giá hiện tại. Đấy, bây giờ Linh đến bên ngoài đường lớn rồi đây, bức tượng đây. Con phố này buổi tối là nó đông vô cùng đông luôn. Được rồi, có lẽ là đến đây thì Linh tắt cái máy này được rồi mọi người nhỉ. Đó, thưa quý vị, trong tập này thì chúng ta đã cùng nhau đi tìm xem là có những người ăn xin hay là những người vô gia cư xuất hiện nhiều không trên những cái khu vực đông đúc của Trung Quốc. Ví dụ như là ở khu phố đi bộ này, hay là những cái nơi ví dụ như là tàu điện ngầm, cũng như là đi xem ở những cái chỗ mà họ có thể ở, ví dụ như là khu vực gầm cầu chẳng hạn. Thì cơ bản là Linh thấy là có, nhưng mà rất là ít, cái tỷ lệ này chiếm rất ít. Và để nói về một cái tình hình thất nghiệp của cả một quốc gia thì thực sự là mình nói thì nó cũng chỉ là dựa trên những cái thông tin của báo chí cung cấp lại thôi, chứ làm sao mà mình bây giờ đi đo lường, một mình cá nhân đi đo lường được những cái thông tin như thế, đúng không ạ? Đó, và chắc chắn là cái tỷ lệ thất nghiệp thì nó cao, chắc chắn là nó cao đấy. Bởi vì là mình cũng nhìn thấy là hay là mình cũng nghe mọi người nói rằng là mọi người than vãn về cuộc sống. Đó, không chỉ là ở Trung Quốc đâu mà Việt Nam mình cũng như vậy luôn. Đó, thì qua đây thì cũng gửi gắm đến quý vị khán giả một vài những hình ảnh về một cái góc nhìn, thông qua cái góc nhìn của ống kính của Linh thôi. Đó, để quý vị khán giả hiểu biết hơn những cái thông tin liên quan đến một cái địa phương của Trung Quốc. Đó, cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.